Giữa lúc xung đột ở Ukraine có nhiều diễn biến kịch tính, các chuyên gia cảnh báo NATO phải lên kế hoạch cho viễn cảnh Nga kiểm soát Belarus. Có phải Ukraine biến cơ sở công nghiệp thành nơi cất trữ vũ khí, bảo vệ binh sĩ ở Bakhmut? Trong khi đó có báo cáo cho rằng lực lượng của Kiev triển khai tiểu đoàn Ayda đến giải vây ở Bakhmut. Ở diễn biến khác, Nga có thể khôi phục các vụ thử hạt nhân nếu cần. Tàu khu trục mang tên lửa siêu thanh của Nga đã đến Nam Phi chuẩn bị tập trận. Ông Biden nói các nền dân chủ thế giới mạnh hơn sau khi Nga phát động xung đột ở Ukraine. Tại các điểm nóng ở châu Á, Nhật Bản cảnh cáo Trung Quốc về khinh khí cầu do thám khi hội đàm quốc phòng cấp cao. Nhà ngoại giao hàng đầu của đảo Đài Loan hiếm hoi đến thăm khu vực gần thủ đô Mỹ. Hải quân Mỹ nói tiêm kích F-35 rơi xuống Biển Đông vào năm ngoái do sai sót của phi công. Cách Triều Tiên có thể dùng bãi bắn Thái Bình Dương để hoàn thiện hệ thống tên lửa. Báo Triều Tiên gọi viện trợ bên ngoài là kẹo độc, kêu gọi đất nước tự lực kinh tế. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, Belarus là đồng minh của Nga và từng cho phép nước này sử dụng lãnh thổ để tiến công Ukraine hồi đầu năm ngoái. Kiev nhiều lần bày tỏ lo ngại nước láng giềng phía Bắc có thể tham chiến cùng Nga, mặc dù Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko khẳng định nước này chỉ tham chiến nếu bị Ukraine tấn công. Cũng nói về khu vực này, đài Sky News ngày 22 tháng 2 dẫn nhận định của Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho thấy là NATO phải lên kế hoạch nghiêm túc cho viễn cảnh Nga kiểm soát Belarus. Theo đó, có khả năng Tổng thống Vladimir Putin sẽ đảm bảo quyền thống trị lâu dài đối với nước láng giềng và sử dụng Belarus như một bệ phóng để đe dọa Ukraine và sườn phía đông của NATO. Hồi tuần trước, Belarus và Nga đã đồng ý với 80% đề xuất trong một thỏa thuận nhà nước liên minh giữa hai quốc gia. Kiev Independent tuyên bố họ đã thu giữ một tài liệu chiến lược phác thảo các kế hoạch của Nga để kiểm soát Belarus thông qua các thỏa thuận nhà nước liên minh trước năm 2030. Đài Sky News không thể xác minh tuyên bố trên. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho biết phương Tây có thể lên kế hoạch cho một tương lai, trong đó Ukraine trở thành đối tác quân sự trong việc bảo vệ sườn phía đông của NATO trước viễn cảnh Belarus bị Nga chiếm đóng. Tương lai này được xác định dựa trên các hành động quyết đoán và lâu dài của phương Tây nhằm trao quyền cho Ukraine để trục xuất các lực lượng Nga khỏi lãnh thổ của họ, theo nhận định của Viện Nghiên cứu Chiến tranh. Rất khó có khả năng phương Tây sẽ có thể đánh bại hoặc đáp trả hiệu quả chiến dịch kiểm soát Belarus của Nga mà không ngăn chặn cuộc chiến ở Ukraine, Viện Nghiên cứu nói thêm. Phía Nga chưa bình luận về nhận định trên của Viện Nghiên cứu Chiến tranh. Liên quan đến chiến địa Bakhmut, các đơn vị quân đội của Ukraine đang chiến đấu nơi đây muốn biến cơ sở một doanh nghiệp công nghiệp lớn thành nơi cất trữ vũ khí thiết bị và đảm bảo an toàn cho binh sĩ. Bình luận được Trung tá Andrei Maroko, sĩ quan đã về hưu của lực lượng ly khai Luhansk, nói với hãng thông tấn TASS ngày 22 tháng 2. Ông Maroko nêu rõ theo dữ liệu của tình báo Nga, quân đội Ukraine đang sử dụng khu công nghiệp này để bảo vệ các khí tài quan trọng, đồng thời bố trí các binh sĩ cất giữ đạn dược. Từ quan sát có thể thấy lực lượng của đối phương đang hoạt động tại một doanh nghiệp công nghiệp lớn ở phía bắc thành phố Bakhmut để xây dựng công sự. Họ đang xây dựng các ụ vũ khí và dựng rào chắn trên khu công nghiệp, ông nói với TASS. Theo Maroko, đây là nỗ lực của quân đội Ukraine nhằm cản trở bước tiến của lực lượng Nga. Các tuyến di chuyển trong khu công nghiệp đang được sử dụng để liên kết các cơ sở và đảm bảo việc đi lại an toàn giữa các điểm, ông cho biết. Ngày 21 tháng 2, lãnh đạo vùng ly khai Donetsk Denis Pushilin cho biết rằng các lực lượng Nga đang tiến công tại tất cả các khu vực của tiền tuyến. Hiện Ukraine chưa bình luận về nhận định trên. Bên cạnh đó, ông Andrei Maroko ngày 21 tháng 2 nói với TASS rằng quân đội Ukraine đã điều động các binh sĩ thuộc tiểu đoàn Ayda đến gần thành phố Bakhmut ở miền đông nước này. Theo cựu sĩ quan thuộc lực lượng Dân quân Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tự xưng, tình báo Nga đã ghi nhận việc triển khai đơn vị trên. Những chiến binh có nhiều động lực chiến đấu từ đơn vị Ayda đã được điều động đến khu vực này để giải vây cho tuyến đường nối từ Bakhmut tới Chasipovia, ông Maroko nói. Ông cũng chỉ ra rằng các chiến binh Ayda được giao nhiệm vụ trấn giữ các vị trí của Ukraine gần trận địa Bakhmut. Bakhmut nằm ở khu vực do Kiev kiểm soát ở Donetsk, là một trung tâm giao thông quan trọng về nguồn cung cấp quân sự của Ukraine. Giao tranh dữ dội đang diễn ra trong khu vực. Quân đội Nga đã giành quyền kiểm soát một số khu định cư ở ngoại ô Bakhmut, bao gồm Klachayevka, Parakovyievka và Progonodnoye.
Nói về sức mạnh quân sự của Nga, hãng thông tấn TASS dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 2 cho biết việc khôi phục các vụ thử hạt nhân nếu cần như những gì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đặt ra sẽ được thực hiện. Lý do vì bãi thử hạt nhân Novaya Zemlya vẫn đang được duy trì ở trạng thái sẵn sàng hoạt động. Nguồn tin này nói rằng nhiệm vụ do Tổng thống Nga đặt ra để chuẩn bị cho các vụ thử hạt nhân chắc chắn sẽ được thực hiện. Bãi thử Novaya Zemlya đã được duy trì điều kiện sẵn sàng để nối lại các vụ thử hạt nhân nếu cần thiết. Trước đó cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề cập trong thông điệp liên bang rằng Bộ Quốc phòng và Tập đoàn Năng lượng Nhà nước Rosatom nên chuẩn bị sẵn sàng để thực hiện các vụ thử hạt nhân nếu cần thiết. Tuy nhiên, ông Putin cũng khẳng định Nga sẽ không phải là nước đầu tiên thử nghiệm. Giám đốc khoa học của Viện Nghiên cứu Vật lý Thử nghiệm ông Vyacheslav Sholovoyov nói với TASS vào ngày 8 tháng 2 rằng cuộc thử nghiệm hạt nhân có thể được thực hiện ở bãi Novaya Zemlya nếu cần và có quyết định chính trị. Ông giải thích một chương trình đặc biệt được thực hiện để duy trì sự sẵn sàng của địa điểm này. Theo TASS, bãi thử hạt nhân Novaya Zemlya là nơi diễn ra 130 vụ thử hạt nhân từ ngày 21 tháng 9 năm 1955 đến 24 tháng 10 năm 1990, bao gồm 88 cuộc thử nghiệm trên không, 3 vụ dưới nước và 39 vụ dưới lòng đất. Cũng nói về Nga, hôm 22 tháng 2, Bộ Quốc phòng Nga cho biết khu trục hạm mang tên lửa hành trình siêu thanh thế hệ mới của nước này đã đến cảng tại vịnh Richards của Nam Phi để tham gia tập trận chung với nước sở tại và Trung Quốc. Nam Phi dự kiến khởi động các cuộc tập trận chung với Nga và Trung Quốc vào ngày 24 tháng 2, ngay dịp kỷ niệm 1 năm xung đột ở Đông Âu nổ ra. Quốc gia châu Phi này gọi đây là hoạt động quân sự thường lệ. Tuy nhiên, động thái trên đã gây nhiều tranh cãi. Có nhiều ý kiến cho rằng cuộc tập trận chung với Trung-Nga có thể đe dọa quan hệ giữa Nam Phi và các đối tác phương Tây. RIA trích tuyên bố từ hạm đội phương Bắc của Moscow cho biết tàu khu trục đô đốc Groskov khởi hành từ Nga vào ngày 4 tháng 1 đã đến vịnh Richard để thực hiện nhiệm vụ trong chuyến hải trình dài. Khu trục hạm này mang tên lửa Zircon, có tầm bắn 900 km và có thể di chuyển với tốc độ gấp nhiều lần tốc độ âm thanh. Đây là khí tài được đánh giá là có khả năng gây khó khăn lớn cho hàng phòng thủ của đối phương. Vào cuối tháng 1 vừa qua, con tàu đã thử nghiệm khả năng tấn công ở phía Tây Đại Tây Dương. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hãng tin Kyodo ngày 22 tháng 2 dẫn lời Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố tại Ba Lan rằng các nền dân chủ trên thế giới đã trở nên mạnh mẽ hơn sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự. Một ngày sau chuyến thăm bất ngờ tới Kiev, ông Biden liên tục nhấn mạnh tầm quan trọng của dân chủ và tự do trong bài phát biểu từ khu vườn của lâu đài Hoàng gia ở Warsaw. Trong bài phát biểu 3 ngày trước lễ kỷ niệm 1 năm nổ ra xung đột ở Ukraine, ông Putin đã khẳng định rằng các nền dân chủ trên thế giới đã trở nên mạnh mẽ hơn, nhưng các nhà độc tài trên thế giới đã yếu đi. Các nền dân chủ thế giới sẽ đứng ra bảo vệ tự do cho hôm nay, ngày mai và mãi mãi. Trong khi Tổng thống Putin tuyên bố các biện pháp trừng phạt của phương Tây không ảnh hưởng đến kinh tế Nga, thì Tổng thống Mỹ tiết lộ các biện pháp trừng phạt bổ sung chống lại Moscow sẽ được Washington và các đồng minh công bố vào cuối tuần này. Cũng trong ngày 21 tháng 2, Tổng thống Biden cho biết cuộc xung đột ở Ukraine có thể kéo dài hơn 1 năm và Ukraine đang ở trong những ngày khó khăn và rất cay đắng. Ông nói chúng ta phải trung thực và sáng suốt khi nhìn vào năm tới. Việc bảo vệ tự do không phải là công việc của một ngày hay thậm chí 1 năm. Ukraine tiếp tục tự bảo vệ mình trước sự tấn công dữ dội của Nga và tiến hành một cuộc phản công của riêng mình. Sẽ tiếp tục có những ngày khó khăn, cay đắng, chiến thắng và bi kịch. Nhưng Ukraine sẵn sàng cho cuộc chiến phía trước. Hãng thông tấn TASS dẫn lời ông Biden cho hay. Tại Ba Lan, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 21 tháng 2 đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp ở thủ đô Warsaw. Theo đài NHK, ông ca ngợi Ba Lan đã chào đón một số lượng lớn người tị nạn từ Ukraine giữa lúc chiến dịch quân sự của Nga sắp cán mốc 1 năm. Tổng thống Biden cũng đề cập đến cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và nói sự ủng hộ của chúng tôi dành cho Ukraine vẫn không thay đổi. Đồng thời ông kêu gọi sự đoàn kết giữa các đồng minh. Đáp lại, Tổng thống Ba Lan tuyên bố chuyến thăm Kiev của Tổng thống Biden là một tín hiệu rất mạnh mẽ về trách nhiệm mà Mỹ đảm nhận với an ninh của châu Âu và thế giới. Trong một tuyên bố, Nhà Trắng cho biết rằng Tổng thống Biden và Duda đã tái khẳng định những nỗ lực chung của họ để hỗ trợ Ukraine cũng như củng cố NATO. Cùng ngày tại thủ đô Warsaw, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã khẳng định rằng Ukraine vẫn đứng vững sau 1 năm xung đột và Moscow sẽ không bao giờ đánh bại được Ukraine. Ông Biden tuyên bố sẽ ủng hộ Kiev một cách không lay chuyển và cam kết sẽ củng cố sườn phía đông của NATO, đồng thời bác bỏ lập luận của Moscow rằng phương Tây đang lên kế hoạch tấn công Nga. Ông Biden đã không đề cập đến việc Nga thông báo tạm ngưng tham gia vào Hiệp ước Hạt nhân trong bài phát biểu, nhưng cho biết Washington và các đồng minh của mình không hề tìm cách kiểm soát hoặc tiêu diệt Nga khi thực hiện hỗ trợ cho Kiev.
Trước đó, trong bài phát biểu mới nhất, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Nga quyết định đình chỉ tham gia Hiệp ước Kiểm soát vũ khí hạt nhân New START cùng Mỹ. Cũng liên quan đến vấn đề này, TASS đưa tin hôm 22 tháng 2, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết là Moscow dự kiến không liên lạc với Mỹ, Anh và Pháp về các vấn đề hạt nhân. Thưa quý vị, theo đài NHK ngày 22 tháng 2, nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc và một quan chức cấp cao của Nga đã có cuộc gặp gỡ tại Moscow. Thông tin được đưa ra sau khi một tờ báo Mỹ nói rằng các nhà lãnh đạo Nga và Trung Quốc có thể tổ chức một hội nghị thượng đỉnh. Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Nghị đã gặp thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev tại thủ đô Nga vào ngày 21 tháng 2. Ông Patrushev nói rằng Mỹ và các quốc gia châu Âu đang cố gắng kiềm chế Nga và Trung Quốc. Ông cho biết điều đặc biệt quan trọng đối với hai quốc gia là làm sâu sắc thêm quan hệ Nga-Trung và hợp tác trên trường quốc tế. Ông Vương tuyên bố quan hệ giữa hai quốc gia là vững như bàn thạch và sẽ chịu được bất kỳ thử thách nào trong môi trường quốc tế đang thay đổi. Trước đó, tờ Wall Street Journal ngày 21 tháng 2 trích dẫn các nguồn thạo tin nói rằng các công tác chuẩn bị đang được thực hiện cho hội nghị thượng đỉnh giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Putin. Hội nghị có thể diễn ra ở Nga trong những tháng tới. Báo cáo nêu rõ Bắc Kinh muốn hỗ trợ các cuộc đàm phán nhằm chấm dứt chiến tranh ở Ukraine. Theo NHK, ông Vương dự kiến sẽ gặp Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov vào ngày 22 tháng 2. Các phương tiện truyền thông nói rằng ông cũng có thể gặp Tổng thống Putin để thảo luận về chuyến thăm dự kiến của ông Tập. Quan hệ giữa hai cường quốc châu Á, Trung Quốc, Nhật Bản cũng đang có chút sóng gió do khinh khí cầu đi lạc. Trong cuộc hội đàm ngày 21 tháng 2 giữa các quan chức quốc phòng và ngoại giao cấp cao, Tokyo đã yêu cầu Bắc Kinh không để vật thể bay của mình xâm phạm không phận Nhật thêm lần nào nữa. Trước đó, Tokyo cho biết đã 3 lần phát hiện các khinh khí cầu nghi là do thám của Bắc Kinh. Trung Quốc đã bác bỏ và cho rằng Nhật Bản bịa chuyện. Hôm 22 tháng 2, Kyodo News đưa tin các quan chức Bộ Ngoại giao và Quốc phòng của Nhật Bản và Trung Quốc đã bắt đầu một loạt cuộc đàm phán tại Tokyo vào một ngày trước đó. Hai nước đang tìm cách cải thiện quan hệ căng thẳng gần đây, cũng như thúc đẩy trao đổi hợp tác, kích thích phát triển kinh tế sau thời gian bị ảnh hưởng nặng nề do dịch COVID-19. Theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản, Bắc Kinh và Tokyo đã nhất trí tiếp tục liên lạc chặt chẽ ở các cấp độ khác nhau, hướng tới xây dựng quan hệ song phương mang tính xây dựng và ổn định. Hôm 22 tháng 2, hai chính phủ cũng tổ chức đối thoại an ninh giữa các quan chức quốc phòng và đối ngoại cấp cao lần đầu tiên kể từ năm 2019. Đáng chú ý, các cuộc đàm phán diễn ra một tuần sau khi Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết ít nhất 3 vật thể bay không xác định đã được phát hiện trên lãnh thổ nước này trong 3 năm kể từ năm 2019. Tokyo nghi ngờ đây có thể là khinh khí cầu do thám không người lái của Bắc Kinh. Trung Quốc đã bác bỏ và chỉ trích Nhật Bản bịa chuyện để bôi nhọ và tấn công Bắc Kinh mà không có bằng chứng rõ ràng. Nước này kêu gọi Tokyo kiềm chế, không thổi phồng các mối đe dọa từ Trung Quốc theo lệnh của Mỹ. Hôm 21 tháng 2, các quan chức quốc phòng Nhật Bản nói rằng việc khinh khí cầu xâm phạm bầu trời nước này là không thể chấp nhận được, đồng thời kêu gọi Bắc Kinh tìm ra nguyên nhân vụ việc. Bên cạnh vụ việc trên, Trung Nhật cũng đang bất đồng về quần đảo tranh chấp không có người ở mà Tokyo gọi là Senkaku, Bắc Kinh gọi là điếu ngư. Xin được chuyển sang một số diễn biến đáng quan tâm khác. Quan chức đối ngoại Đài Loan Ngô Chiêu Nhiếp ngày 21 tháng 2 đã gặp gỡ các quan chức cấp cao của Mỹ gần Washington. Theo hãng tin Kyodo, đây là chuyến thăm đầu tiên của một nhà ngoại giao hàng đầu của hòn đảo tới khu vực thủ đô Mỹ kể từ năm 1979. Ông Ngô và Wellington Koo, Tổng thư ký Hội đồng An ninh Đài Loan, đã có cuộc hội đàm kín với các quan chức cấp cao của Mỹ, bao gồm Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman và Daniel Christenbrink, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách khu vực Đông Á và Thái Bình Dương, theo Liberty Times và CNA. Cơ quan này cho biết cuộc họp được tổ chức tại Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan nằm ở Virginia và kéo dài 7 giờ. Kể từ khi cắt đứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan, Mỹ đã hạn chế các chuyến thăm của quan chức hòn đảo tới Washington và các khu vực liên quan đến Tổng thống, Phó Tổng thống, Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng. Truyền thông Đài Loan đưa tin các quan chức cấp cao có thể đã thảo luận về các thương vụ vũ khí của Mỹ cho hòn đảo này. Theo Kyodo, chuyến thăm của phái đoàn Đài Loan có thể sẽ khiến Trung Quốc nổi giận, quốc gia vốn coi hòn đảo là một tỉnh chờ thống nhất. Liên quan đến vụ tiêm kích tấn công tích hợp F-35C Lightning II của Mỹ rơi xuống đáy Biển Đông, kết quả một cuộc điều tra của Hải quân Hoa Kỳ cho thấy là vụ việc trên xảy ra là do sai lầm của một phi công khi hạ cánh máy bay. Có 6 người bị thương do tai nạn này, Sputnik cho biết hôm 22 tháng 2. Kết quả điều tra do Hải quân Mỹ công bố gần đây chỉ ra sơ sót vừa qua là lỗi của phi công mới. Anh ta đã để máy bay ở chế độ thủ công, trong khi lẽ ra phải chuyển sang chế độ điều khiển tự động. Anh ấy vẫn nghĩ rằng mình đã hoàn thành thao tác này trước khi tiêm kích va vào mạn tàu sân bay USS Convention vào hôm 24 tháng 1 năm 2022.
Các nhà điều tra tuyên bố phi công gây tai nạn đã thực hiện một thao tác cứu hộ nhanh chóng bằng cách đột ngột quay đầu và bay thẳng lên trên tàu sân bay. Đây là cách xử lý thông thường và được cho phép. Tuy nhiên, vì đây là lần đầu xử lý tình huống này, nên phi công đã không kịp cấu hình máy bay và thực hiện kiểm tra thông số cũng như hệ thống tiêm kích trước khi hạ cánh. Theo Hải quân Hoa Kỳ, cuộc điều tra cho thấy đây là lần đầu tiên viên phi công nói trên nhận nhiệm vụ. Được biết, sai sót đã khiến chiếc tiêm kích F-35 mất kiểm soát hoàn toàn và rơi xuống đáy Biển Đông. Hải quân sau đó đã phải tiến hành trục vớt với chi phí đắt đỏ. Theo Sputnik News, rõ ràng Washington lo ngại quân đội Trung Quốc có thể quan tâm đến việc trục vớt chiếc máy bay tiên tiến này. Liên quan đến nỗ lực phát triển tên lửa của Triều Tiên, Reuters mới đây dẫn lời các nhà phân tích cho biết là nếu Bình Nhưỡng hiện thực hóa lời đe dọa biến Thái Bình Dương thành bãi bắn, thì đó sẽ là đòn bẩy để quốc gia bí ẩn này đạt được tiến bộ kỹ thuật bên cạnh việc theo đuổi tham vọng quân sự của mình. Triều Tiên đã phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm ngắn SLBM hôm 20 tháng 2 sau khi phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Hwasong-15 vào hôm 18 tháng 2. Chúng đều rơi xuống biển Nhật Bản. Hôm 20 tháng 2, em gái nhà lãnh đạo Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong, đã đe dọa Bình Nhưỡng sẽ tiến xa hơn và biến Thái Bình Dương thành bãi bắn. Điều đó có thành hiện thực hay không hoàn toàn phụ thuộc vào hành động của Mỹ. Ho Min, một thành viên cấp cao tại Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc đánh giá, đây là lần đầu tiên giới lãnh đạo Triều Tiên trực tiếp đề cập đến Thái Bình Dương và công khai nêu ý định phóng tên lửa ra khu vực này. Đó là dấu hiệu cảnh báo khả năng cao xung đột sẽ xảy ra thường xuyên trong năm nay. Cho đến nay, Triều Tiên đã bắn ít nhất 3 biến thể của tên lửa đạn đạo tầm trung IRBM Hwasong-12 về phía Nhật Bản và Thái Bình Dương. Lần phóng cuối cùng được ghi nhận là vào tháng 10 năm 2022 với tầm bắn xa kỷ lục. Các quan chức Mỹ và Hàn Quốc hiện không rõ Bình Nhưỡng đã làm chủ được công nghệ tái nhập bầu khí quyển hay chưa. Đây là công nghệ cho phép bảo vệ đầu đạn hạt nhân khỏi ma sát và bốc cháy khi quay trở lại bầu khí quyển. Trong tuyên bố hôm 20 tháng 2, bà Kim Yo-jong đã bác bỏ tuyên bố của một số chuyên gia rằng một cảnh quay được Nhật Bản ghi lại cho thấy tên lửa Triều Tiên đã thất bại khi triển khai phương tiện tái nhập. Shin Seong-ki, nghiên cứu viên tại Viện Phân tích Quốc phòng Hàn Quốc KIDA, cho biết công nghệ ICBM của Triều Tiên đang đến giai đoạn chín muồi. Việc Bình Nhưỡng thành công triển khai phương tiện tái nhập sẽ trở thành mối đe dọa và tạo áp lực cho Mỹ. Nếu Triều Tiên thử nghiệm thành công công nghệ đó, họ sẽ tấn công đất liền Hoa Kỳ. Đó là mục đích mà Bình Nhưỡng phát triển ICBM. Hồi năm 2017, Ngoại trưởng Triều Tiên cho biết nhà lãnh đạo Kim Jong-un đang xem xét thử nghiệm một quả bom nhiệt hạch lớn chưa từng có để đáp trả lời đe dọa hủy diệt hoàn toàn Triều Tiên của Tổng thống Mỹ khi đó là ông Donald Trump. Các quan chức Seoul và Washington cho biết Bình Nhưỡng đã hoàn tất các bước chuẩn bị để có thể tiếp tục kích nổ hạt nhân trong các đường hầm dưới lòng đất lần đầu tiên kể từ năm 2017. Yoji Koda, cựu đô đốc của lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản cho biết vụ thử như vậy, dù có xảy ra hay không thì Triều Tiên vẫn có thể sẽ tiến hành nhiều vụ thử ICBM toàn diện, cũng như tiếp tục thử nghiệm các đầu đạn hạt nhân nhỏ nhưng mạnh hơn. Nếu thành công với hai mục tiêu trên, Triều Tiên đã có đủ khả năng răn đe Hoa Kỳ. Cũng nói về Triều Tiên, truyền thông nước này ngày 22 tháng 2 tuyên bố việc dựa vào viện trợ bên ngoài để đối phó với tình trạng thiếu lương thực sẽ giống như là ăn kẹo độc, đồng thời kêu gọi Triều Tiên tự lực kinh tế. Theo Reuters, bình luận được đưa ra giữa lúc quốc gia Đông Á gặp phải nhiều khó khăn do các lệnh trừng phạt và hạn chế vì đại dịch. Reuters cho hay, Triều Tiên đã chịu tình trạng thiếu lương thực trong những năm gần đây, quay cuồng với mưa bão, lũ lụt cùng các lệnh trừng phạt quốc tế. Trong khi đó, Bình Nhưỡng cũng cắt giảm mạnh hoạt động thương mại với Trung Quốc do các lệnh đóng cửa biên giới và phong tỏa vì đại dịch Covid-19. Hầu hết các cơ quan của Liên Hợp Quốc và các nhóm cứu trợ phương Tây đã rời khỏi Triều Tiên kể từ đó. Trung Quốc vẫn là một trong số ít các nguồn hỗ trợ lương thực bên ngoài. Trong một bài bình luận, tờ báo Rodong Sinmun của Đảng Lao động cầm quyền cảnh báo nước này không nên nhận viện trợ kinh tế từ các nước đế quốc, gọi những nước này sử dụng viện trợ như một cái bẫy để cướp bóc và khiến kẻ khác khuất phục. Thật sai lầm khi cố gắng thúc đẩy nền kinh tế bằng cách chấp nhận và ăn loại kẹo độc này, bài bình luận viết. Bài báo được đăng tải sau khi hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc tuần trước cho hay khoảng 700 tù nhân ở Triều Tiên đã chết vì đói và bệnh tật trong 2 năm qua, trích dẫn một nguồn tin giấu tên. Bộ Thống nhất của Seoul, cơ quan xử lý các vấn đề liên triều, từ chối bình luận về báo cáo. Sản xuất lương thực của Triều Tiên đã giảm từ năm ngoái và có khả năng xảy ra các vấn đề về phân phối do thay đổi trong chính sách của nước này, một quan chức của Bộ Thống nhất Hàn Quốc nói với báo giới. Vào tháng 12 năm ngoái, Cơ quan Phát triển Nông thôn của Hàn Quốc ước tính sản lượng lương thực của Triều Tiên vào khoảng 4,5 triệu tấn vào năm ngoái, giảm 3,8% so với năm 2021. Nguyên nhân do mưa lớn vào mùa hè và các điều kiện thời tiết khác. Bộ trưởng Bộ Thống nhất Hàn Quốc ông Kwon Young-se cho biết Bình Nhưỡng đã yêu cầu Cơ quan Lương thực của Liên Hợp Quốc cung cấp hỗ trợ nhưng không có tiến triển nào do những bất đồng về vấn đề giám sát. Một nguồn tin ngoại giao của Liên minh châu Âu cho biết là các thành viên của khối vẫn đang bất đồng về gói trừng phạt thứ 10 chống lại Nga, dù đã thảo luận về vấn đề này 2 ngày liên tiếp.
TASS cho biết hôm 22 tháng 2. Nguồn tin của TASS bày tỏ tin tưởng dù vẫn chưa tìm được tiếng nói chung, nhưng ông tin các thành viên EU sẽ phê duyệt các biện pháp trừng phạt vào ngày 24 tháng 2, đúng như Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và Cao ủy đối ngoại EU Josep Borrell công bố trước đó. Quan chức này cho biết Ủy ban gồm đại diện thường trực của EU đã kết thúc cuộc họp trong ngày thứ Hai liên tiếp vào hôm 21 tháng 2. Cho đến nay vẫn tồn tại một số khó khăn nhưng chúng tôi vẫn có thể giải quyết trong 2 ngày 22 và 23 tháng 2. Dù gì đi nữa, tất cả thành viên EU đều đồng ý với một điều mấu chốt rằng gói trừng phạt thứ 10 sẽ có hiệu lực vào hôm 24 tháng 2. Đây sẽ là thông điệp quan trọng trong ngày kỷ niệm một năm xung đột ở Ukraine nổ ra. Theo thông tin được ông Borrell và bà von der Leyen công bố trước đó, cùng tin tức từ truyền thông phương Tây, gói trừng phạt thứ 10 sẽ bao gồm các hạn chế thương mại đối với hàng hóa và công nghệ dùng cho cả mục đích quân sự lẫn dân sự, bao gồm 47 loại linh kiện điện tử có thể được sử dụng trong sản xuất vũ khí. Một số thiết bị hạng nặng bao gồm phương tiện xây dựng và phụ tùng thay thế cho động cơ máy bay cũng sẽ bị đưa vào danh sách đen. Ủy ban châu Âu ước tính gói trừng phạt này sẽ hạn chế thương mại khoảng 11 tỷ đô la. Ngoài ra, EU cũng dự định đưa thêm 62 cá nhân và 28 tổ chức của Nga vào danh sách trừng phạt, bao gồm 3 ngân hàng, Alfa-Bank, Tinkoff và Rosbank, cũng như Quỹ Tài sản Quốc gia của Nga, cùng 2 công ty truyền thông lớn và một công ty bảo hiểm. EU cũng đề cập đến một công ty có trụ sở tại London, Power Shipping, bị cáo buộc vận chuyển trái phép ngũ cốc Ukraine bị đánh cắp. Theo Cơ quan Hành động Đối ngoại châu Âu, danh sách đen của EU đã chiếu tướng 1.386 cá nhân và 171 công ty Nga. Reuters ngày 22 tháng 2 dẫn lời một quan chức Colombia tuyên bố chính phủ nước này dự kiến sẽ bắt đầu đàm phán trong vòng 2 tuần tới với 2 nhóm bất đồng chính kiến được thành lập bởi các cựu phiến quân FARC. Tổng thống Colombia Gustavo Petro đã tuyên bố sẽ chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 60 năm ở Colombia, vốn đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 450.000 người, bằng cách ký kết các thỏa thuận hòa bình với các phiến quân và băng nhóm tội phạm còn lại, đồng thời thực hiện đầy đủ thỏa thuận với lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC. Theo Reuters, chính phủ Colombia đã nối lại các cuộc đàm phán hòa bình với phiến quân Quân đội Giải phóng Quốc gia ELN. Vòng thứ 2 đã bắt đầu ở Mexico vào tuần trước. Chính phủ cũng đã đồng ý ngừng bắn với các băng nhóm tội phạm và 2 nhóm bất đồng chính kiến FARC. Trước đây, 2 nhóm trên đã từ chối các cuộc đàm phán thỏa thuận với chính phủ. Bây giờ là một số thông tin xã hội đáng chú ý. Reuters ngày 22 tháng 2 đưa tin Trung Quốc kỳ vọng thị trường du lịch của nước này sẽ khởi sắc trong năm nay, bắt đầu với mùa hè bận rộn khi du khách đổ xô đến các điểm du lịch. Theo số liệu từ Học viện Du lịch Trung Quốc, doanh thu du lịch nội địa vào năm 2023 có thể đạt khoảng 4.000 tỷ nhân dân tệ, 580,8 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 95% so với cùng kỳ năm ngoái và phục hồi khoảng 71% so với mức của năm 2019. Lượng khách du lịch nội địa dự kiến đạt khoảng 4,55 tỷ vào năm 2023, tăng 80% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong khi đó, lượng du khách trong ngoài nước đạt hơn 90 triệu lượt, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái và phục hồi lên 31,5% so với thời kỳ trước đại dịch. Năm 2022, lượng khách du lịch nội địa cả nước là 25,3 tỷ lượt, giảm 22,1% so với cùng kỳ năm ngoái. Theo số liệu của Học viện Du lịch Trung Quốc, báo cáo cho biết dự kiến thị trường du lịch sẽ bước vào thời kỳ tăng trưởng mạnh trong quý 2 và hồi phục hoàn toàn trong mùa hè. Theo Reuters, ngành du lịch Trung Quốc đã bị ảnh hưởng nặng nề trong đại dịch Covid-19. Sau khi nước này loại bỏ các hạn chế nghiêm ngặt, việc đi lại đã tăng lên đáng kể, đặc biệt trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Một quan chức cấp cao của Hàn Quốc ngày 22 tháng 2 thông báo là bắt đầu từ tháng tới, nước này sẽ không yêu cầu du khách từ Trung Quốc xét nghiệm Covid-19 khi nhập cảnh. Tuy nhiên thì họ vẫn phải thực hiện các xét nghiệm trước khi du lịch. Đây là lần nới lỏng các hạn chế mới nhất của Seoul sau khi Trung Quốc mở cửa trở lại. Theo Reuters, Hàn Quốc đã áp đặt một số biện pháp hạn chế đối với du khách Trung Quốc sau khi Bắc Kinh dỡ bỏ chính sách Zero Covid, nhưng sau đó đã nới lỏng một số hạn chế với lý do tình hình Covid-19 được cải thiện ở nước láng giềng. Việc nới lỏng các biện pháp hạn chế có thể xảy ra khi tỷ lệ dương tính trong số du khách ở Trung Quốc giảm từ 18,4% trong tuần đầu tiên của tháng 1 xuống 0,6% trong tuần thứ 3 của tháng 2. Kim Chung-ho, một quan chức cấp cao của Bộ Nội vụ Hàn Quốc thông báo trong cuộc họp về ứng phó với đại dịch. Theo vị này, du khách từ Trung Quốc vẫn cần xét nghiệm PCR trước khi khởi hành và hạn chế này sẽ được duy trì đến ngày 10 tháng 3. Nhiều chuyến hàng viện trợ đã đến Baradona ở thành phố ven biển Sao Sebastião của Brazil vào ngày 21 tháng 2 sau khi cơn bão ở bang São Paulo khiến nhiều người thiệt mạng. Các chuyến hàng viện trợ bao gồm thực phẩm, nước khoáng và quần áo sạch được vận chuyển bằng thuyền. Chính quyền São Paulo cho biết trong một báo cáo, Quỹ xã hội của São Paulo và Tổ chức điều phối phòng vệ dân sự của bang đã phân phát khoảng 7,5 tấn hàng viện trợ nhân đạo. Lũ lụt bắt đầu sau một trận mưa lớn vào cuối tuần qua khiến nhiều thành phố trong khu vực phải hủy bỏ lễ hội Carnival. Thị trưởng Sao
Sebastião, ông Felipe Augusto cho biết, tình hình tại khu vực trở nên hỗn loạn sau khi lượng mưa lên đến 600 mm đổ xuống trong vòng chưa đầy 24 tiếng. Trong những năm gần đây, lũ lụt và sạt lở là hiện tượng thường xuyên xảy ra và gây hậu quả lớn ở Brazil. Vào tháng 2 năm ngoái, hơn 200 người đã thiệt mạng tại thành phố Petrópolis do lũ lụt và lở đất. 3 tháng sau đó, 100 người khác đã tử vong do mưa lớn, lũ lụt ở bang Pernambuco. Một thông tin về khoa học vũ trụ, Cơ quan Vũ trụ châu Âu ESA ngày 21 tháng 2 đã giới thiệu kính viễn vọng không gian mới. Thiết bị được thiết kế để quét bầu trời trong nỗ lực tìm hiểu vật chất tối và sự giãn nở của vũ trụ. Thiết bị mang tên Euclid nhằm xây dựng bản đồ 3D của vũ trụ bằng cách chụp ảnh hàng tỷ thiên hà trong khoảng cách 10 tỷ năm ánh sáng và trên hơn 1/3 bầu trời. ESA hy vọng nó sẽ cho phép hiểu rõ hơn về cách thức vật chất tối và năng lượng tối, vốn không thể nhìn thấy bằng mắt người, đóng vai trò như thế nào trong sự giãn nở tăng tốc của vũ trụ. Có 95% mọi thứ ngoài kia chúng ta thực sự không thể giải thích được. Hy vọng rằng Euclid sẽ tạo ra một bước tiến lớn, giúp mở rộng hiểu biết của chúng ta về tất cả các chủ đề này. Reuters dẫn lời người quản lý sứ mệnh Euclid, Alexander Short cho biết, kính viễn vọng được thử nghiệm vào tháng 10 năm ngoái. Euclid sẽ sớm được chuyển đến trạm không quân mũi Canaveral. Từ đó thiết bị sẽ được phóng trên một tên lửa Falcon 9 do SpaceX vận hành vào tháng 7. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.